Cái này vui, thậm chí mời nước về tụi nó đi chứ không phải là giỡn. Và em ngồi em cười khùng luôn anh, biến mình thành trò đùa. Vừa sợ vừa thú vị. Coi quan trọng anh có bóng không? Cười là phải an toàn. Chúc anh chị nha. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go. Hôm nay thì Dustin on the Go quyết định là sẽ quay Q&A theo một phong cách hoàn toàn mới. Đúng như tên gọi của Dustin on the Go, đó là vừa di chuyển vừa quay Q&A. Đây là Sài Gòn Tếu. Khán giả tên là Phạm Vũ Hoàng Phúc hỏi là tại sao Sài Gòn Tếu là quyết định làm về stand-up comedy chứ không phải là acting hay là tương tự như vậy à? Với lại cho em hỏi anh Phương Nam có bóng không bạn? Em ơi, hỏi đây là dành cho Phương Nam trước. Để em thăng bằng lại. Nó khác với những cái loại hình nghệ thuật khác là khi mà chúng ta đứng ở trên sân khấu thì chúng ta không có đóng vai một cái nhân vật nào hết, mà chúng ta là chính chúng ta. Và cái cảm giác đó nó sẽ rất là vừa sợ vừa thú vị, bởi vì mình phải đối mặt với bản thân của mình. Mình phải đối mặt với những người khán giả. Vậy là khi mà chúng ta tạo một cái kết nối ở trong cái show diễn thì cái kết nối đó nó vô cùng chân thật, bởi vì mình là con người của mình và mình nói chuyện và chia sẻ với những người ở dưới. Thì đó là cái mà Sài Gòn Tếu nhận ra được trong quá trình làm, đó là một cái giá trị về tinh thần, đó là chúng ta sống thật và chúng ta authentic. Coi quan trọng anh có bóng không? Câu quan trọng là Phương Nam là một trai thẳng mọi người, không hề bóng và đã mê gái rất nhiều. Ê, nhưng mà anh hỏi nè, mà tại sao em là trai thẳng nhưng mà tại sao khán giả lại hỏi câu này? Em có nghĩ là điều gì khiến cho khán giả cảm thấy hoài nghi về em hay là cảm giác là thắc mắc về xu hướng giới tính, xu hướng tính dục của em không? Em nghĩ là có rất là nhiều cái yếu tố làm cho khán giả thắc mắc. Đó là một là em rất là chảy chuốt, bóng bẩy và rất là có thể gọi là điệu á. Dạ. Nhưng mà thật ra em nghĩ cái đó là một cái phong cách của em. Em thích chỉnh chu trong tóc tai, thích chỉnh chu trong cách ăn mặc. Ok, Thấy bình thường với chuyện đó. Ok, câu hỏi tiếp theo dành cho anh Khôi. Họ của em là Thới. Dạ, Thới. Thới anh Khôi. Câu hỏi đến từ anh Dustin luôn. Dạ. Là một thành viên trẻ tuổi nhất của Sài Gòn Tếu. Em sinh năm 2000 đúng không? Dạ đúng. Em có cảm thấy bị áp lực không khi mà ở trong team có quá nhiều bạn có kinh nghiệm về hài độc thoại? Bây giờ em cũng là một thành viên đứng chung team và cũng diễn cùng với các bạn. Bây giờ em cảm thấy là mình bị lép vế không? Bản thân em cũng thấy cũng có những cái áp lực, cũng có ít anh. Dạ thì nhưng mà đối với em á thì là đó cũng là một cái động lực cho em, để cho em là kiểu có những cái người anh chị đi trước kiểu như hướng dẫn cho em. Mục tiêu của bản thân em là gì? Thí dụ trong năm nay em phải có cái gì trong cái công việc này chẳng hạn? Cái mục tiêu lớn nhất em nghĩ là em phải tìm được bản thân mình. Tại vì từ xưa đến giờ em cứ làm theo những cái mong muốn, những cái suy nghĩ trông đợi từ gia đình, từ bạn bè, từ thầy cô, từ rất nhiều người. Em luôn luôn muốn là mọi người vui vẻ, mọi người thoải mái, mọi người thấy Khôi là một người tốt, một người phù hợp với mọi người. Nhưng mà cái vấn đề là sau một thời gian thì em thấy là nhưng cuối cùng thì Khôi muốn gì, Khôi là ai? Thì em luôn luôn là đi tìm cái bản thân mình để hiểu rõ mình hơn là mình là ai. Thì hài độc thoại nó cũng thể hiện được cái tôi của mình. Tóc dài tới đâu? Cho anh xem thử. Cái này là thử không? Cho anh xem thử cái tóc dài em tới đâu. Khe nhẹ đi. Nó có cái visual không anh hả? Ảnh hưởng visual không anh? Không sao phải không? Bình tĩnh. Từ từ. Whip your hair nè. Mình phải bắt đầu từ những cái gì mà nó trực diện nhất. Bắt đầu từ đầu. Đúng rồi. Gãy kính. Gãy kính luôn. Bây giờ ai trả lời thì người đó phải tập tới khi nào mà trả lời hết câu hỏi đi. Quỳnh Lan hỏi rằng những điều gì đã không như mong đợi khi mọi người bắt đầu với hài độc thoại và khi hoạt động trong Sài Gòn Tếu? Em không có vừa xài não mà vừa xài cơ rồi. Chúc sếp Uy Lê và cả team Sài Gòn Tếu trở nên thành công như celeb và viral hơn anh Trần Phương Nam. Đây là cơ hội của anh. Để em suy nghĩ nha. Điều gì không như mong đợi? Thứ nhất là
nói chung á là lúc mà em làm tiếng Anh, em làm nghề tiếng Anh trước thì nó là một cái đám đông, một cái những người hoàn toàn khác. Và lúc mà em đi qua tiếng Việt á thì luôn luôn băn khoăn về cái việc là cái phản ứng của người Việt và mệt quá từ từ cái phản ứng của người Việt và phản ứng của người nước ngoài nó sẽ khác nhau như thế nào. Tại vì mình có cái sự khác biệt về văn hóa nè, cái sự khác biệt về ngôn ngữ, cái sự khác biệt về cái gì gây cười được và cái gì nó không bị vô duyên. Thì cho nên có lẽ là lớn nhất á, là từ những cái bữa diễn đầu tiên á, là mình nên tìm ra cái ranh giới đó và sau đó từ từ quen với cái việc là đây mới là cái cách mình vẫn có những cái ý tưởng là mình, nhưng mà mình truyền đạt như thế nào để phù hợp với cái văn hóa của một người Việt và những cái họ quen với là một cái thử thách đó. Nghĩa là người Việt Nam thì thường nói về những cái của người Việt Nam thôi, còn người nước ngoài người ta có thể chốt về cả thế giới. Em không chắc nha, nhưng mà em nghĩ là hài lúc nào cũng sẽ đến một cái giai đoạn chúng ta luôn luôn bắt đầu từ những cái gì đó nhỏ và sau đó từ từ khám phá ra. Thì em chỉ nghĩ là ở nước ngoài có thể là những cái câu chuyện đó đã được kể hết và bây giờ người ta sẽ tìm những câu chuyện mới. Thì ở Việt Nam bây giờ cái giai đoạn nó chậm hơn một tí, nó sẽ đến một lúc nó bắt đầu nó mở rộng. Ok, câu hỏi của bạn đến từ Ngô Thu Hà. Ngô Thu Hà hỏi là em muốn hỏi team Sài Gòn Tếu cách để trở nên mặn hơn. Mình nghĩ là một cái tip rất đơn giản mà mình từng học được, đó là hãy nói về những cái mà bạn bè của bạn đang nói. Tức là nếu mà có một cái từ gì đó nó hơi bắt trend, có một cái gì đó câu chuyện đi lặp lại, thì hãy dùng những cái từ ngữ đó, nó sẽ khiến cho bạn trở nên dễ liên quan hơn trong cái nhóm bạn đó. Đó là cái mà mình học được. Còn nói về tâm thế nói chung thì để mà bạn luôn luôn, để mà mình thoát khỏi cái cảm giác là mình nhạt hay không thú vị á, thì nó đòi hỏi bạn phải có cái sự tự tin. Thì sự tự tin thực ra rất là khó để rất là khó để có. Tự tin không? Dạ hiện tại thì thì không tự tin lắm. Nhưng mà nói chung bạn có thể luyện tập cái sự tự tin đó bằng cách hãy kể những cái mà bạn cảm thấy mắc cười. Ủa nhưng mà có cần phải mặn thì nó mới mắc cười? Dạ, cái mặn thì là quan trọng là nó phải mặn đối với mình. Dạ. Và quan trọng là mình có được cái sự dũng cảm để mình kể cái chuyện mặn đó. Nếu mà bạn bè của bạn thì bạn nên đảm bảo là bạn bè của bạn hiểu. Ok. Nếu mà họ không hiểu thì có thể là bạn kể nó sai nhóm bạn rồi. Tùy nhóm, hãy thử tìm một nhóm khác. Đơn giản vậy thôi. Trả lời câu hỏi đổ hết. Cảm ơn Trọng. Em vẫn chưa hiểu lắm về công việc hài độc thoại, có thể giải thích thêm cho em được không? Bạn Nguyệt Anh hỏi. Ví dụ người ta nhìn thấy hài độc thoại ở trên YouTube, ở trên video thì người ta sẽ thấy là cái này vui, nó là một cái thức hài, một thức giải trí. Nhưng mà thực ra cái hài độc thoại nó không phải chỉ là giải trí. Tức là cái trải nghiệm mà theo Tùng là trọn vẹn nhất với hài độc thoại là một cái trải nghiệm mà mình ở đó, mình hòa nhập với cái không khí đó. Nó có sự kết nối giữa khán giả và cái người comedian hoặc là người host. Nó có sự kết nối với mọi người với nhau, nó tạo ra một không khí vô cùng an toàn cho mọi người để cười. Và nó là một trải nghiệm, chứ nó không phải là một hình thức giải trí. Tức là cười là phải an toàn mới cười được. Dạ đúng rồi. Phải cảm thấy an toàn mới cười được. Đúng rồi. Giống như là ví dụ như là nó hơi thô một xíu. Ví dụ bạn mình nó kiểu nó nói mình ơi con điên, là mình quỷ sứ kiểu vậy thì mình vui. Nhưng mà ví dụ ra đường tự nhiên mình chỉ một người bất kỳ đó ơi con điên là mình bị đập. Cái đó mình không có cười được. Hiểu. Đó thì cái môi trường an toàn là môi trường ở chỗ mọi người kết nối với nhau. Thân là kết nối sâu sắc. Tức là khi mà mình thân á, thì mình sẽ tạo ra một cái không khí mà mọi người sẽ rất là thoải mái để là chính mình. Và là chính mình thì cái nụ cười nó phát ra rất là tự nhiên và nó là một cái trải nghiệm thực sự. Vậy là cái sản phẩm video nó chỉ là một sản phẩm phái sinh. Còn đúng ra nếu bạn muốn thưởng thức hài độc thoại, cái trải nghiệm đó thực sự thì bạn phải đến mua vé xem trực tiếp. Đúng rồi. Một fan của Sài Gòn Tếu và Dustin on the Go hỏi, lỡ có khi nào các bạn Sài Gòn Tếu hết chuyện để kể không ạ? Ý em là các bạn thường lấy cảm hứng ở đâu ạ? Thì em thấy là nếu là nguyên liệu là những câu chuyện thì với em nguyên liệu đó đối với mỗi người á, nó là vô tận. Tại vì sao? Tại vì bản chất của mình sinh ra cuộc đời này á, nó đã là cái câu chuyện của chúng ta đã bắt đầu rồi. Và mỗi ngày á, dạ trên ngày mỗi ngày á, mình mở mắt dậy thì mình đều có những câu chuyện. Và khi mình nhắm mắt trong giấc mơ mình cũng sẽ thấy những cái câu chuyện khác. Ngay cả lúc mà hôm nay tụi em đi đây tụi em gặp anh thì nó cũng đã có cái chuyện gì đó mà em nghĩ là em có thể biến nó thành một cái set để diễn rồi. Nên nếu mà nói về cái chuyện mà cạn kiệt tài nguyên thì em nghĩ là không có. Nhưng nhiều bạn hay hỏi em cái câu đó là ủa em hết chuyện để kể rồi, tại vì không có chuyện gì để kể. Thì với em thì em nghĩ là có thể là do bạn chưa có thật sự quan sát cuộc sống. Với cá nhân em á, là em hay là một người em thích tò mò về tất cả những cái thứ xung quanh.
như là ủa tại sao cái chỗ đó nó lại vậy, tại sao hôm nay nóng quá vậy ta, tại sao cái bữa đó mình lại cảm thấy bực mình khi người ta nói với mình cái câu đó, tại sao cái người đó lại đủ quan trọng để mình cảm thấy bực mình. Thì khi mình đặt câu hỏi nó càng nhiều á và nó càng đi sâu á thì mình sẽ thấy là ồ, cái bản chất sự vật sự việc nó không chỉ như vậy, nó còn đi từ bản thân mình ra. Hay đấy. Câu hỏi cho thành viên nữ đầu tiên của Sài Gòn Tếu đúng không? Đó là Thương. Khi mà đứng giữa một nhóm hài độc thoại toàn là các bạn nam, và Thương có cảm thấy được, khi Thương có bao giờ bị cảm thấy là trong những câu nói của các thành viên hay là khán giả mà mình có cảm thấy một chút là bị phân biệt đối xử không? Có bao giờ có gặp trường hợp nào mình cảm thấy là mình bị phân biệt đối xử mà mình cảm thấy mình... Thật sự ra là cũng có rồi, tại vì hồi đó thì em có gặp một chị nói là phụ nữ thì chỉ nói được về tình yêu thôi, không có đa dạng được chủ đề như đàn ông. Phụ nữ có thể nói về những gì nữa? Bây giờ em toàn nói về tình yêu thôi. Lover. Vì người ta nghĩ đúng rồi. Thì đó em nghĩ lại đấy, chị nói cũng đúng. Thì ngoài ra thì bây giờ em cũng đang cố phong phú thêm, thì mình có thể nói về thêm về công việc của mình. Mặc dù mùa dịch thì cũng không có công việc để mà nói. Mình không có gì để nói. Cái thời điểm mà nghe được cái câu đấy thì em cảm thấy rất là khó chịu. Nhưng mà về sau em ngẫm lại thì em thấy chị nói cũng đúng. Nó giống như là một cái đóng góp để cho mình tốt hơn. Team của mình sắp tới có bao nhiêu thành viên nữ nữa? Team của em thì sắp tới thì em chưa biết có thành viên nữ nào không, chứ hiện tại là đã có 4 bạn rồi. Dạ. Đâu? Đây. Có em. Mình sẽ để hình này. Dạ. Đầu tiên là có bạn Giang Hồ. Sau đó thì sẽ có bạn Nhi Võ mọi người. Bạn ấy có Võ đó. Rồi ngoài ra thì có chị Thanh Đỗ. Đó là 3 thành viên nữ mới của Sài Gòn Tếu. Ok, khi nào mới xuất quân nhỉ? Dạ xuất rồi. Xuất rồi đúng không? Xuất quân chị dạ. Xuất quân dành cho Uy Nguyễn. Dạ. Bạn Thảo Nguyên hỏi có khó khăn nào khiến cả team muốn từ bỏ không? Và khó khăn đó là gì? Từ bỏ thì em nghĩ là chưa, ít nhất là cho đến tới cái thời điểm này là vẫn chưa xuất hiện, phải đợi thời gian coi nó như thế nào. Trong vai trò là người diễn, là diễn viên hài, cái khó khăn là gì? Cái khó khăn mà đối với em nha, em cảm thấy ghê nhất là mình diễn mà không chú ý. Tức là nhiều người bảo là diễn hài độc thoại là kiểu sợ người ta không cười này, nó không đúng, cái đó không đúng. Tức là khi anh diễn hài người ta cười, anh chứ không hài người ta không cười, cái đó là một cái dạng reaction rồi. Người ta vẫn lắng nghe mình. Còn cái vấn đề quan trọng nhất là khi họ không thèm nghe mình luôn. Tức là em từng diễn trong một cái quán bar, em diễn xong cái là tất cả, tức là kiểu căng cực xong cái nhảy cái không quan tâm em đang nói gì luôn. Xong một lúc sau các anh kia lên bảo em xem không giới thiệu người ta hát thì họ tưởng em là MC. Họ tưởng em là MC, em bảo em đang nói nhảm gì, cứ nói nhảm nãy giờ 15 phút rồi. Hiểu rồi, anh hiểu cái bối cảnh đó rồi. Có đau. Anh cũng đi diễn, anh đi làm MC mà kiểu chưa hết chương trình là mọi người đã ào lên giật micro rồi hát karaoke rồi. Không, karaoke. Thiệt, team building. Yes. Lúc đấy họ không care luôn. Đúng không? Đúng, chính xác MC luôn. nè. Đang diễn chưa hết nghĩa là mọi người lên giật karaoke đòi bật mấy bài karaoke. Nếu mà khó khăn của nhóm thì em thấy là đặc biệt là trong lúc đầu cái giai đoạn đầu là khó khăn lắm, tại vì cách đây 1 năm, cũng thời điểm năm ngoái nè, đâu ai đi xem Sài Gòn Tếu. Đúng cái thời điểm này năm ngoái luôn là tất cả những cái show, tại vì có 2 show thôi, show của em với là show của anh Tùng BT. Thì 2 cái show này là mình phải làm hết tất cả công việc, mình là host, mình là người rủ bạn bè đi, rủ bạn bè đấy nhá, thậm chí mời nước rồi tụi nó đi chứ không phải là giỡn, không phải bán vé đâu. Rồi sau đó là mình sẽ host, rồi sau đó mình sẽ diễn và đứng lên trên sân khấu 8 giờ diễn, xong rồi diễn xong ai xuống cầm nước lên giao nước cho bạn bè mình. Xong làm gì nữa, rồi lên trên sân khấu diễn tiếp phần của mình, rồi xong bắt đầu giới thiệu bạn bè lên diễn, giới thiệu mấy người diễn nam này rồi Tùng này lên diễn tiếp, xong rồi xuống phía dưới sập đón khách. Dễ thương quá vậy. Ui yeah. 1 năm, bây giờ là 1 năm. Tháng 3 đúng không? Tháng 3 đúng rồi, chính xác là 1 năm. Wow. Cái thời điểm này năm ngoái là không ai biết hết. Bạn bè mới để nói từ bỏ thôi, 1 năm thì chưa đến mức phải nói câu này đúng không? Đúng là phải đợi thêm 5 rưỡi. 5 năm. 5 năm nữa. 5 năm. I hope so. Hy vọng trụ được. That's on the go. 4 năm. Giả ban không? Ngày đầu khó khăn vậy mà không từ bỏ. Up lên không ai xem. Đúng. Đến bây giờ vẫn có những cái video up lên không ai xem mọi người. Đó. Giờ làm sao? Vẫn phải up thôi. Vẫn phải up thôi. Coffee ơi. Dạ ơi. Hương Vũ đã hỏi rằng ngoài diễn hài ra mọi người làm gì để giải trí, kiếm tiền
hưởng thụ cuộc sống vậy? Hiện tại ngoài là diễn hài độc thoại thì em còn là MC. Đây là công việc chính của em. Đồng nghiệp tuyên bố. Dạ, công việc MC đem cho em rất là nhiều tiền. Đủ để em có thể tiếp tục nuôi một cái đam mê chứ là diễn hài độc thoại. Giải trí là thật sự ra nha, ở trong team Sài Gòn Tếu cũng là một hình thức giải trí rồi đó. Có nghĩa là đi chơi chung với các bạn á, là cứ là ở trên sân khấu các bạn như thế nào, ra ngoài các bạn y chang vậy. Có nghĩa là thả miếng liên tục luôn, và em ngồi em cười khùng luôn anh. Và cái cảm giác thiệt đúng không? Dạ cười thiệt luôn anh. Có nghĩa là các bạn kiểu thì đi ra ngoài các bạn vẫn là các bạn trên sân khấu, bạn vẫn thả miếng vô tư và rất vui. Thì đối với em đó là một cái hình thức giải trí rất là tốt, rất là healthy. Em không biết cái định nghĩa hưởng thụ ở đây là như thế nào, nhưng mà hiện tại em đang tập luyện cái việc là mình sẽ hưởng thụ, mình sẽ tận hưởng, mình enjoy mọi cái giây phút khi mà mình làm việc luôn. Ví dụ mình diễn mình sẽ hưởng thụ cái cảm giác lúc mà mình diễn, khi mà mọi người cười nọ, thậm chí là mọi người không cười. Nó cũng là một cách hưởng thụ mà. Dạ. Tự vì ai cũng muốn hưởng quả ngọt, nhưng mà vậy rồi ai ăn trái đắng? Dạ. Phải tập ăn trái đắng đúng không? Ăn riết là quen luôn anh. Dạ. Richard có câu hỏi là làm sao để có thể cùng một tập thể xây dựng nên một team với sự tin tưởng và gắn kết như Sài Gòn Tếu? Thì cái một trong những yếu tố quan trọng nhất mà để một team họ gắn kết lại với nhau là giá trị. Giá trị. Giá trị đúng rồi. Giá trị đó là gì? Giá trị là một cái việc á, là thật ra là ở Sài Gòn Tếu thì có 3 giá trị là Tếu, chất và tâm. Đó, tức là vô đây thì mọi người phải đạt được một cái tiêu chí đầu tiên của cái giá trị là mọi người phải hướng sự vui vẻ, hướng sự tích cực là Tếu. Dạ Tếu. Và mọi người sẽ muốn hướng tới cái chất ở đây là ngoài cái việc là chất lượng trong những sản phẩm về hài độc thoại, chất lượng trong mọi công việc mình làm, mà còn là chất lượng cuộc sống nữa. Tức là ai cũng muốn phát triển không chỉ trong sự nghiệp mà cũng trong cuộc sống của mình. Rồi tâm là ở chỗ là bên trong mỗi con người đều có những cái nét đẹp, và bên trong mỗi con người đều có những cái khó khăn ẩn khuất. Thì khi vào đây mình dùng cái phương tiện hài độc thoại để mình chia sẻ những cái đó, mình đồng cảm, mình nhìn vô những khó khăn trong quá khứ, những cái sang chấn, những cái trầm cảm, những cái thậm chí là có thể gọi là những bệnh lý về tâm lý, mình nhìn vào, mình đối mặt, mình nhìn nó với một cái angle khác, mình nhìn nó với một cái cách nhìn khác, và từ đó thì những cái sang chấn, những cái tâm lý, những cái trầm cảm của mình nó bớt đi. Tại vì đơn giản là nó được nói ra, nó được chia sẻ, nó được lắng nghe bởi một cái đám đông, bởi những người bạn sẵn sàng lắng nghe mình và bởi khán giả. Và khi mà chúng ta nhìn lại những cái vấn đề của mình với một góc nhìn khác thì mọi thứ sẽ thoải mái hơn. Thì những cái giá trị về Tếu rất là vui, về chất lượng, về tâm, nó là một cái nhân tố giúp cho mọi người tìm đến Sài Gòn Tếu như một cái nơi để mọi người lựa chọn, người phát triển. Mọi người phát triển không chỉ những cái công việc của mình, không chỉ phát triển cái khả năng hài hước của mình, mà phát triển những mối quan hệ một cách lành mạnh nữa. Câu hỏi tiếp theo dành cho Trọng Phan. Trọng Phan đâu? Qua đây. Dạ, bên đây. Phải. Trọng Phan, Ngô Xuân Trường đã hỏi sự khác biệt giữa diễn hài độc thoại trong không gian quán cà phê có khác gì với diễn ngoài trời, sân khấu lớn có đông khán giả? Có, khác rất nhiều luôn. Em đã từng diễn ở cả hai rồi, ví dụ như ở trong cái quán nhỏ thì là của anh Tùng thì đó không khí thực ra rất là thân mật. Và phần lớn tất cả mọi người đều đã biết Sài Gòn Tếu từ trước đó. Nhưng mà có một cái lần đó em được mời lên trên một cái du thuyền. Dạ. Và sau đó em diễn ở trong một cái khán phòng mà nó rất là rộng và đông. Bao nhiêu người? Dạ em nghĩ là lên khoảng cỡ 150 đến 200 người. Dạ. Và tất cả mọi người đều chỉ lo quan tâm tới cái việc là đang ăn uống thôi. Dạ. Thì cái không khí lúc đó cảm giác nó rất là loãng. Và cái vấn đề là cái hài của em thôi nha, là nó cứ bị trầm á. Cho nên thành ra là khi em ở trong cái sân khấu đó là gần như là mọi người không cảm nhận được cái năng lượng đó. Nó sẽ cần một cái gì đó nó hài hòa hơn là ca nhạc và vân vân, mọi người sẽ chú ý hơn. Nên nếu nói về cảm giác thì em không muốn trở lại cái du thuyền đó lắm. Vậy hả? Dạ. Em không muốn quay lại để thử thách bản thân, phải làm được lần tiếp theo. Dạ. Nếu mà lần tiếp theo thì em kỳ vọng là nó sẽ là một cái show của Sài Gòn Tếu được tổ chức. Dạ. Câu hỏi của Anna hỏi Uy Lê. Theo mọi người thì sự tử tế đến từ đâu và làm sao để duy trì nó khi mà xã hội này ngày một xa cách hơn ạ? Trời ơi, quất cầu cái đứng tim luôn, không biết trả lời sao luôn anh ơi. Thực ra nói với tụi em á là làm hài
thì làm hài nó có một cái như vậy, tức là mọi người sẽ luôn luôn thấy là hài nó là một cái thứ nó là hữu dụng trong cuộc sống của mình. Nếu mình nói về việc là một cái nỗi buồn mình có thể đùa về nó để cho mình cảm thấy thoải mái hơn. Và cái chuyện gì đó căng thẳng mình có thể sử dụng một cái câu đùa để mình giải tỏa căng thẳng đó. Thì hài nó có gần như nó có thể trở thành một công cụ, nhưng đôi khi nó cũng có thể trở thành một vũ khí. Tại vì ví dụ như em nói sẽ có rất nhiều cái joke, những cái câu đùa mà nó ác ý, nó mang tính ví dụ như body shaming, nó có thể mang một cái tăng cái sức nặng của một cái sự kỳ thị, nó nặng hơn một cái câu chửi, ví dụ như thế. Thì em nghĩ là đây là lý do tại sao một cái người diễn viên hài độc thoại, một cái người diễn viên hài nói chung đến một thời điểm nên bắt đầu suy nghĩ về sự tử tế. Bao giờ? Em nghĩ là đầu tiên thì mình phải làm cho người ta cười được cái này. Chắc chắn phải giải trí trước. Và khi mình làm cho người ta cười á, thì tất cả các diễn viên, kể cả em, sẽ bắt đầu với những thứ dễ nhất. Những cái thứ như là có thể là tình dục, có thể là những cái chủ đề nghe nó đã hơi căng thẳng, có cái gì đó nó buồn cười, nó có một cái mâu thuẫn xã hội nhất định rồi. Nhưng sau một thời gian, ví dụ như là em nghe Steve Martin, người diễn hài độc thoại rất lâu, và sau đó trở thành một diễn viên hài, một diễn viên trên màn ảnh, thì ông mới nói là cái thực ra cái kiểu comedy, cái kiểu hài mà bác thích nhất là kind Tử tế, hài tử tế. Hài tử tế thì tức là mình không cần phải biến mình thành trò đùa, mình cũng không cần biến người khác thành trò đùa để làm cho người khác cười. Và mình có rất là nhiều cái cách khác nhau để tạo ra được những cái câu đùa, những cái niềm vui chung mà giải tỏa một cái căng thẳng xã hội nào đó, giúp cho mọi người nhìn thấy cái vấn đề nào đó một cái cách nhẹ nhàng hơn. Và cái tử tế đó nó sẽ là một cái hài mà nó lâu dài. Khán giả Anna có một câu hỏi là về sự tử tế rất là hay, thì Dustin cũng muốn chơi một trò chơi với lại từng thành viên, đó là ăn kẹo thúi. Nghe không được tử tế chút nào hết. Nhưng mà trò chơi này Dustin đã chơi trong film này, đó là gì Mia, là mỗi người sẽ theo như sẽ có một, Dustin sẽ chọn từng người lên, mỗi người sẽ ăn một cục. Với Dustin, nếu ăn cục kẹo bình thường thơm ngon thì mình sẽ nói về một cái điều mà mình thích ở người đối diện. Còn nếu mà mình ăn một cục kẹo thúi thì mình sẽ nói một điều mà mình muốn thay đổi bản thân. Đồng ý không? Đồng ý. Ok, chúng ta sẽ cùng mỗi đứa bóc một cục bất kỳ ăn nha. Thúi có được vô nha không? 1, 2, 3. Không, nuốt. Thơm. Em mà thơm hả? Anh cũng thơm luôn. Cái tỷ lệ thúi luôn tăng lên. Rồi, Tỷ lệ anh không có dự tăng lên. Bây giờ mình sẽ nói một điều mà mình rất là thích ở người đối diện, bất kể là ngoại hình, tính cách hay là điều gì đối về họ luôn. Em có bắt đầu hay là để anh bắt đầu? Anh bắt đầu trước đi. Ok. Phương Nam, anh rất là thích mái tóc của em. Lúc nào cũng bóng lưỡng kỹ càng. Ý là bóng lưỡng, texture. Và điều đó làm cho người đối diện cảm thấy dễ chịu khi mà đến gần, khi mà giao tiếp nói chuyện với em, bởi vì em quan tâm đến ngoại hình, phong cách của mình. Đó là sự tôn trọng đối với người đối diện. Vâng anh. Điều em thích anh Dustin là anh có một cái gu thời trang. Tại vì em cũng quan tâm rất là nhiều đến thời trang, nhưng mà em không có được đẹp như vậy. Cho nên là anh Dustin gần như không được sang như vậy. Anh Dustin gần như là một cái hình mẫu để mà em có thể nhìn và em có thể phối đồ, và nói chung là tiến đến một cái gu nó có được gọi là sang hơn một chút. Anh là một về thời trang. Dạ đúng rồi. Cho nên là mỗi lần mà buồn đó là cứ nhìn ông Dustin, mỗi lần đi quay với anh Dustin là cứ nhìn trong sân kiểu Tức quá, nhìn cũng đẹp dữ vậy trời. cho nên là em rất là thích cái gu này. Rồi, đó là Dustin và Phương Nam rồi. Sao nhìn cái nào nó cũng ghê ghê ta ơi. Bị chiếc màu đen. Ăn đi. Ok, 1, 2, 3. Vô. Ăn kẹo cũng chưa ha. Rồi cái mặt. Rồi, túi này. Bắt luôn. Này là quắc chắc. Có chuyện ngon hả? Ngon. Em nó cũng ngon. Nó giống như là cái mùi của một cái thứ gì đó nó đã từng ngon á. Xong rồi nó qua một cái quá trình mà bây giờ nó không ngon nữa. Cái điều mình thích là Millie là gu mình. Thích nhất là sự thông minh mà cái đó không thấy được. Không biết
chị biết mà đúng không? Chị biết là vì sao chúng ta không đến được với nhau mà đúng không? Rồi em một điều em muốn cải thiện ở bản thân mình chắc là bắt đầu cảm thấy mình muốn hiểu nhiều hơn về những người xung quanh. Tại vì đến một cái giai đoạn mình bắt đầu hiểu mình rồi thì mình bắt đầu cảm thấy là mình chả biết gì về những người xung quanh cả, chỉ là những người gần mình nhất. Và tại sao mình không cố gắng thử để xem những cái góc nhìn khác nhau như thế nào, lúc đó nó sẽ làm cho em có nhiều chuyện để nói hơn. Cái này nhìn rất là xấu, em nghĩ là Sao? anh không biết của anh là thơm hay là thúi luôn á. Em cũng vậy. Nó mất mùi. Bình thường mà không biết tức là nó thúi á. Không biết là không thấy nó thơm, nó nghĩa là nó thúi. Em nghĩ ăn trúng con bò. Của anh thơm, anh chịu được. Anh nghĩ là anh vẫn có thể hung một ai đó sau cái này. Wow. Ý là nó Anh thơm. với anh em. Ok, anh sẽ khen em một điều. Anh thích điều mà mình thích ở Khôi là Khôi có một cái sự lạc quan và luôn luôn cố gắng dù là bao nhiêu khó khăn. Được không? Của em là em Văn Tếu. Của em thì nó hơi cái điều mà em muốn thay đổi đi thì em nghĩ cái điều này cũng có khen anh Trọng. Anh Trọng thì anh có một cái là anh rất là thể hiện được cái tôi, cái chất của anh ở trong những cái câu hài của anh rất là commit, anh rất là đi đến cùng với nó. Thì em rất là muốn cải thiện bản thân mình, kiểu như là em sẽ dám thể hiện bản thân mình nhiều hơn. Ok. Thơm, ngon. Thúi rồi. Anh là đang suy ngẫm. Anh là cái mùi dừa. Nó có mùi cà phê. Cà phê là cũng thơm ấy. Rồi thơm. Hay quá. Hai miền có thơm hết à. Anh chưa ăn. Và anh thích nhất là ông này á. Anh thích nhất Uy Nguyễn ở chỗ á là Uy Nguyễn là một người rất là kiên trì. Thật ra có hai người gọi là diễn hài độc thoại lâu nhất của Sài Gòn Tiếu. Đầu tiên là Uy Lê, sau đó là Uy Nguyễn. Thì cái sự kiên trì theo đuổi một cái ngành nó có một cái sự lì lợm như vậy á. Anh tin là bất cứ ngành nghệ thuật nào á, cái chuyện mà tài năng ban đầu hoặc đơn giản là mình có một cái lúc nào đó mình viral, không phải là một cột mốc, mà đơn giản là mình lì lợm bao lâu để theo đuổi cái thứ mình muốn. Thì đó là thứ rất là inspiring anh từ em. Yeah, thank you anh. Nếu mà nói cái gì mà em thích nhất ở anh á, thực ra cái em thích về cái em nể nhất ở anh á là cái cách mà anh bảo vệ cái cảm xúc của mình. Rất nhiều lần em thấy anh nổi nóng, anh nói ra những cái điều đó. Thực ra đây là cái quan trọng đối với một người ôn hòa như em á. Thì cái điều đó là cái điều mà em thực sự em rất là muốn. Cái cách mà anh bày tỏ ra những cái nỗi bức xúc, thấy không được cái nói đây. Đến mùi bương về sâu. Vô. Mình phù trời ơi, biết được nó không có mạ. Vậy mặt. Theo em nghĩ là cái này là thối. Giống như là cái mùi trứng vịt lộn bị ung vậy á. Cái mùi nó không biết thúi không, nhưng mà nó không phải mùi đồ ăn. Thúi á, vậy đó, thúi. Cái điều mà mình muốn cải thiện ở bản thân mình hơn là mình sẽ muốn hiểu rõ thêm về bản thân mình. Mình nghĩ rằng đây là thời điểm để mình có thể quan sát tốt hơn về bản thân để mình có thể học hỏi được những cái điều mà mình đang bị mắc phải để giúp công việc mình tốt hơn. Còn anh thì một cái điều mà anh đang muốn thay đổi ở bản thân đó là mình tập nhìn nhận cái cảm xúc của mình nó rõ hơn và mình tìm cách là mình đưa nó ra ngoài khuôn mặt được. Tại vì dù là anh đang gặp vấn đề là dù anh vui, anh buồn hay anh sợ thì mặt anh nó cũng có một kiểu vậy. Rồi bây giờ chúng ta đã xong Q&A và cảm ơn các khán giả của Dancing on the Go và Sài Gòn Tếu đã gửi những câu hỏi rất là chất lượng và hy vọng gặp lại mọi người trong những sản phẩm tiếp theo của tụi mình. Bye bye. Bye bye đi mọi người. Bye bye. Tình bạn diệu kỳ. Nhảy mọi người. Xong luôn á anh. Vậy hả? Mới tập nhảy luôn. Mới tập nhảy hả? Nhảy với anh coi. Oh no. Wow. Hay với bài không? Hay với bài. Mình trước. Là gì á? Rồi, tình bạn diệu kỳ. Khúc Tình nào? bạn diệu kỳ. Đầu tới khúc Amy đến đầu. Khúc đầu đi. Mình vô đây. Anh nhớ bài. Anh nhớ bài nè. Đây lên.
Đó. Tại chưa vô nhạc dạ. Rồi, đi lại rồi, đâu đây đi. Em đâu có nhớ đâu. Vô nè. Đưa tay. Vô nè. Tay phải trước. Tay phải. Đưa tay lên. Em quên rồi. Hất chị ăn ngực buông ngực buông 4, 6, 7, Bối là đi tiếp Không nhớ nổi. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dawson on the Go.